Trường Trung học Phổ thông Tân An nguyên là trường Trung học Tân An trước giải phóng. Địa điểm này là trường Trung học Phổ thông Lê Quý Đôn hiện nay. Sau năm 1975, được đổi tên là trường Phổ thông cấp 23 Tân An. Sau đó cấp 3 tách ra về khu vực nhà thờ Thánh Mẫu, đặt tên là trường Phổ thông Trung học Tân An. Hình ảnh trước cổng trường gợi cho chúng ta nhớ đến nhà thầy Hiển dạy tiếng Anh. Vào cổng trường phía bên trái, các bạn còn nhớ không, khi mới vào lớp 10, lớp 11, chúng ta học tại cơ sở tư thục Quỳnh Ngọc. Nơi đây chúng ta có một kỷ niệm khó quên, đó là giờ khóa của cô Thủy. Bạn Tước, bạn Khiết ném cục natri vào vũng nước làm nổ tung khói bay mù mịt. Mọi người xung quanh tưởng trường đã bị cháy rồi. Đúng là nhất quỷ nhì ma, thứ ba học trò phải không? Trường Trung học Phổ thông Tân An nguyên là trường Trung học Tân An trước giải phóng. Năm 2011, năm 2012 là khởi điểm sau 30 năm ra trường. Lớp 12 C2 đã có tiếng trống đầu tiên họp mặt. Từ quán cà phê Đào Viên đến Lương Xương quán là một tiền đề cho sự khởi đầu cuộc họp mặt lớp. Khối sau này, tại Lương Xương quán của bạn Phước đã có hai kỳ họp mặt. Còn không năm 2013 tiếp tục họp mặt tại nhà hàng Thủy Tạ. Rất tiếc không mời được các thầy cô tham dự. Tuy vậy, các bạn vẫn vui vẻ bởi vì ý nghĩa của cuộc họp mặt ngoài ôn lại kỷ niệm thầy cô, bạn bè mà còn gửi quà cho những bạn khó khăn, chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn. Trải qua bao nhiêu kỷ niệm khó quên, những năm tháng tươi đẹp giờ chia tay đã đến. Những vu vơ đêm gửi lại trong giấc mơ, biết đâu là mai này còn ai đang đợi chờ. Mặc dù nhớ rồi làm ngơ, nhưng trong lòng vẫn xuân hạ thu đông biệt. Ngoài họp mặt thường niên thì đám cưới con của bạn cũng là dịp để bạn bè gặp nhau trong ngày vui của gia đình bạn. Chúc mừng đôi lứa uyên ương, chúc mừng nhà bạn tình thương thêm đầy. Cũng là sẵn dịp ở đây bạn bè gặp gỡ nhậu lầy một phen, nhưng mà đừng để ma men giao thông vi phạm chẳng được khen chút nào. Nhạc rập rình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt
nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phước trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con. Còn học sinh tà áo trinh nguyên tô thắm sân trường, đời học sinh với nét đoan trinh tươi đẹp như màu hoa sinh, có đôi khi thấy buồn một mình, tâm hồn không sâu không phiền vì ai, màu mặt thơ ngây tóc xóa buông dài, lời yêu đương vẫn rót bên tai nhưng lòng không hề yêu ai, bên xuân xin ước hẹn ngày. Học hết rồi, chúc đi cạn lời giây phút ly bồi. Ngày mai tan trường mình không chung lối, thương nhau nhiều biết cười về mồ, kỷ niệm cũ tan vào hư vô. Cầm tay bốn mắt thương cảm nỗi sầu, tiễn đưa buổi nguôi bốn mắt thương nhau. Đời không bao giờ hợp nhau mãi mãi, thương yêu nhiều cũng đành tiếc nhau, để nhung nhớ muôn vàng ngày sau. Thôi nhé, từ đây cách xa trong đời, ân tình theo tháng ngày trôi, nụ cười khô héo.